Xin chào các bạn, với clip này thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách chép lời ca của bài hát ở trong Final. Thì cách viết lời ca vào trong bài hát thì có hai cách viết. Cách viết thứ nhất thì chúng ta sẽ làm như sau. Ta chọn vào cái nút có hình chiếc bút và cái hộp lọ mực đây. Ta nhấn vào đây. Sau đó ta chép lời ca vào đây. Giả sử như là đây là con đường xưa em đi. Với kiểu viết này thì chữ của nó không được hiển thị ngay phông chữ Unicode. Đây chúng ta sẽ để cho nó được cái phông Unicode, ta sẽ chọn vào cái phần Lyric ở trên thanh menu này. Khi bình thường ấy thì cái menu Lyric này nó không có nhá, mà chúng ta phải nhấn vào cái lọ mực này thì nó mới hiển thị ra cái Lyric của chúng ta. Đấy. Ta nhấn vào Lyric, ta chọn Lyric Window, chọn vào Lyric Window thì nó mới hiển thị ra cho chúng ta cái cửa sổ lời ca này. Vừa rồi ta gõ cái gì ở dưới này thì ở đây nó sẽ có luôn cái chữ của nó. Để lấy được phông chữ, ta chọn vào Text và chọn vào phông. Đây tôi chọn là phông Times New Roman này. Ok. Đấy, thì lúc này là phông chữ của chúng ta gõ đúng là phông chữ tiếng Việt rồi. Cách chúng ta gõ cách thứ hai thì chúng ta xóa hết cái chữ này đi. Ta sẽ làm lại bằng cách thứ hai. Để làm cách thứ hai là cách thông thường nhất. Thì chúng ta mở cái cửa sổ Lyric này ra. Đó. Mở cửa sổ Lyric này ra. Ta có thể gõ luôn cái lời ca của bài hát vào đây. Hoặc là ta lên mạng, ta search cái lời ca, ta copy và dán vào đây. Như ở đây tôi đã lấy về một lời ca thế này. Tôi copy, nhấn chọn hết, nhấn copy. Rồi tôi quay trở lại cái cửa sổ lời ca này. Tôi dán nó vào. Nhấn Ctrl V ấy. Phím CTRL và phím V thì nó sẽ ra cho chúng ta lời ca vào đây luôn. Chỉnh lại phông chữ. Ta chọn phông chữ Times New Roman. Nhấn OK. Thì lời ca của chúng ta đã được vào đây. Bây giờ để gán cái lời ca này vào trong các nút nhạc thì ta chọn vào cái nút có hình mũi tên này này. Nhấn vào cái nút có hình mũi tên này. Nhấn vào đó. Bây giờ thì cứ chữ nào nó vào nốt nào thì ta nhấn vào nốt đó. Đấy, chữ con nó vào nốt mi này, đường vào nốt đô, xưa thì câu này nó có dấu luyến, xưa thì nó luyến giữa nốt son và nốt la, còn lại là ta sẽ sau khi chúng ta chọn xong hết tất cả rồi thì chúng ta sẽ thấy rằng là có vẻ rằng những cái lyric của chúng ta, cái lời ca của chúng ta nó cứ hết một câu mà nó ngân dài thì nó cứ có cái vạch đỏ. Đấy, chúng ta nhìn nó hơi bị khó chịu đúng không? Thế chúng ta không thích cái vạch đỏ này thì chúng ta sẽ sử dụng cách như sau. Trước tiên ta sẽ vào menu Lyric, chọn Lyric Option. Ở trong phần này thì ta sẽ giải quyết cái vạch đỏ này nhé. Ta vào Word Extension này và có một cửa sổ mới mở ra. Ta sẽ nhấn vào cái dấu tích này. Đấy, ta sẽ nhấn vào dấu tích này.
Sau đó ta nhấn OK, Apply thì nó sẽ mất đi các vạch đỏ đỏ rất là xấu, đúng nhỉ? Điều thứ nhì nữa ta sẽ chỉnh lại một chút, bởi vì cái này nó nhiều chữ nó không nằm ở giữa, nó có khi nó bị nằm đè lên nhau một tí. Ta sửa lại một chút, ta chọn vào cái này, ta chọn Center, ta căn nó về chính giữa cho các nốt nhạc, nhấn Apply, nhấn OK. Đây là chúng ta viết ở một dòng nhạc, chúng ta viết ở một dòng nhạc. Em muốn viết ở hai dòng nhạc thì như nào? Em tới kéo bớt này xuống cho nó thấp xuống nhá. Đó, chúng ta có thể kéo cái lời ca ta cao lên hoặc là thấp xuống, sao nhìn cho nó vừa mắt. Đấy là cách viết lời ca với bài hát có một lời ca. Hết để viết đích lời hát có hai lời ca trở lên thì ta làm như nào? Thế thì ta lưu cái này lại. Ây, như bài hát Diễm Xưa này thì nó sẽ có hai lời ca. Bài hát Diễm Xưa này nó có hai lời ca. Khi hát từ đây cho đến cái dấu quay lại này, nó sẽ trở lại đây, hát tiếp đến hết số 1, nó nhảy đến số 2, hát tiếp đến cuối lời, đúng không? Thì ta sẽ làm như nào? Thì trước tiên ta cũng mở cái lyric này ra, ta cũng chép lời ca. Nhưng mà chú ý ở đây, ta sẽ chép lời ca ở lời 1, từ đây đến đây là ở lời 1. Thì ta chép hết lời 1 thôi. Đấy, ta lấy hết những cái câu ở lời 1 thôi. Xong phông chữ. Chỗ này nghe phải mưa, vẫn mưa bay, nó vẫn thiếu trên hàng lá, đến tận trên hàng lá hết. Ta sẽ bắt đầu viết lời một cho cái câu này. Click. Và đến đây thì ta sẽ quay sang lời 2, đúng không nhỉ? Để viết được lời 2, ta chú ý ở cái mục này, cái số 1 đây này, nó chính là lời ca, đây là lời 1. Ta sẽ lên lời 2 bằng cách nhấn vào cái đây. Đây nó có cái thanh cuộn này này, ta nhấn lên thì nó là số 2. Đấy, nhấn xuống thì là số 1, là chính là lời 1. Nhấn lên là lời 2. Thế này ta lại copy lời 2 vào đây. Và ta cũng chọn phông chữ cho nó. Lời 2 có thể ta chọn phông chữ khác cũng được. Có thể là ở cái phần đầu này thì ta cho nó chữ nghiêng đi. Ta chọn vào text, chọn vào style. Ta chọn nghiêng. Đó. Để như này cho nó đẹp. Và này ta lại gõ tiếp lời 2. Chỗ này là lời 1. Mình không hát ở chỗ này. Thì ta sẽ phải nhảy sang chỗ lời 2 này. Thế là chúng ta đã làm xong bài hát gồm có hai lời ca. Tại sao ở bên này thì khi gõ chữ thì nó lại rất là đẹp mà nó không như ở bên này, không như cái bài con đường xưa em đi
vào rồi, và con đường xi em đi vào rồi thì nó lại không được chữ nó lại hơi bị dính mà nó không tự động dịch chuyển các nốt nhạc cho đẹp. Thế chuyện vì là ở chúng ta khóa nó vào rồi. Đấy. Bây giờ chúng ta không thích mà muốn để chữ nó đẹp hơn thì ta sẽ chọn hết cả bản nhạc. Ta chọn Unity. Ta chọn unlock hoặc bỏ khóa. Thì lúc này nó sẽ quay trở lại với chế độ tự động. Đấy, lúc này nốt nhạc của chúng ta và bởi sau tôi sẽ hướng dẫn các bạn tiếp, chúng ta sẽ viết hợp âm cho bài hát con đường xưa em đi này nhé. Bây giờ chúng ta lưu lại bài hát.